Bé con 5 tuổi rón rén trình lên một bức thư lạ. Nhưng mấy thứ được đặt cùng bức thư đó đã khiến cho vị thái tử vốn đã quay nhìn thấy đủ loại kỳ chân dị bảo như Chu Tiêu cũng phải đứng hình. Thứ giấy này sờ vào khác hẳn với giấy tuyên thành của nhà Minh chúng ta, vừa dày lại vừa trơn, ta chưa từng thấy bao giờ. Còn cả mấy viên thuốc trắng trong thư nói, viên thuốc xanh, rồi cả cái đèn không dùng dầu nữa. Sô-cô-lơ, toàn là những thứ ta chưa nghe qua bao giờ. Đây đâu chỉ là thủy tinh, rõ ràng là vật báu thần kỳ. Cha của con thật có lòng, ba bảo là chú đối xử tốt với con, nên tụi con cũng phải tốt với chú ạ. Giây tiếp theo, bé Do Hiểu cầm cái đèn nhỏ lên rồi bấm nút. Ánh sáng ấm áp bừng sáng ngay lập tức. Chu Tiêu giật mình lùi lại mấy bước. Chú đọc sách mỗi ngày, xử lý công việc vất vả quá. Anh bảo dùng cái đèn này không hại mắt đâu ạ. Nó không cần châm lửa, ban ngày chỉ cần phơi nắng. Tôi đến là nó tự sáng thôi. Cái này nhẹ tay nha, không biết làm từ chất liệu gì. Ánh sáng vừa ổn định lại vừa dịu, rung sướng hơn đến nhiều. Vật này được làm thật tinh xảo. Còn cái này nữa à? Ba bảo viên màu trắng thì uống khi bị sốt, viên màu xanh thì uống lúc đau bụng, mấy cái còn lại là để bôi vết thương. Bé kiên nhẫn giải thích từng thứ một. Chu Tiêu im lặng lắng nghe, tiện tay cầm một vỉ thuốc hạ sốt được đóng gói riêng. Chữ viết bên ngoài bao bì trông lạ thật đấy. Ta vậy mà chẳng nhận ra được chữ nào. Xem ra là ta thiếu hiểu biết rồi. Quê hương của con rốt cuộc là ở nơi nào? Quê con cũng ở Nam Kinh mà. Có điều chỗ của chú cũng gọi là Nam Kinh, nhưng lại chẳng giống chỗ của con tí nào. Dù sao thì ba cũng bảo con mang mấy thứ này cho chú, nói là chắc chắn chú sẽ cần đến. Một người chưa từng gặp mặt, chỉ vì ta chăm sóc con gái ông ấy một chút mà lại đáp lễ trị trọng thế này. Lời lẽ trong thư khách khí mà không hề thấp kém, thấy rõ là sự quan tâm chân thành. Cha của con đúng là một người chu đáo. Ba con siêu tốt luôn, mẹ cũng tốt nữa. Anh trai cũng vậy à? Còn cái này nè, mẹ bảo chú với anh Hùng Anh ăn thử cái này đi. Cái này gọi là sô-cô-lơ, ngọt lắm luôn, chú nếm thử đi ạ. Thứ này sờ vào thấy mát lạnh, chân láng, vừa cho vào miệng đã thấy thơm ngọt, lại có chút vị đắng nhẹ. Cảm giác tan ra thật mịn và mềm. Sống bằng này tuổi đầu, ta chưa từng nếm qua hương vị này. Lúc ăn thấy khá là đặc biệt. Ngon không à? Cũng được lắm. Hùng Anh chắc chắn sẽ thích cho mà xem. Vừa dứt lời, Chu Hùng Anh bước vào. Nhi thần thỉnh an phụ vương. Con đến đúng lúc lắm. Do Hiểu cũng ở đây này. Anh Hùng Anh ơi, anh xem này, em mang diều tới nè. Lát nữa tụi mình đi thả diều nhé. Cái diều này đẹp quá. Phụ vương, con có thể ra vườn hoa chơi cùng em Do Hiểu không ạ? Đi, nói xong, bé Do Hiểu cầm diều chạy vèo ra ngoài điện. Chu Hùng Anh vội vàng đuổi theo sau. Chu Tiêu đứng dưới hiên nhà, lặng lẽ ngắm nhìn bóng dáng hai đứa trẻ. Một lát sau, Chu Hùng Anh cầm diều chạy về. Phụ vương, người nhìn kìa, nó bay cao thật đấy. Ta thấy rồi. Em Do Hiểu nói, cái diều này là do thợ ở quê em ấy làm. Em ấy còn bảo ở quê em có cái đèn tự phát sáng, có loại xe không cần ngựa kéo vẫn chạy được, lại còn có chim khổng lồ biết bay trên trời nữa. Phụ vương, quê của em Do Hiểu rốt cuộc là ở đâu vậy à? Sao lại có nhiều thứ lạ lùng mà lợi hại đến thế? Thiên hạ rộng lớn, chuyện lạ vốn dĩ không thiếu. Nếu con đã hợp tình với Do Hiểu thì cứ ở bên chơi với em ấy cho tốt là được. Chu Hùng Anh gật đầu như hiểu như không, rồi lại hớn hở chạy về bên cạnh Do Hiểu. Chu Tiêu đứng ngẩn ra nhìn một hồi lâu, mới quay người trở về thư phòng, cầm bút trải giấy ra chuẩn bị viết thư hồi đáp. Ở một góc khác trong vườn hoa, bé Do Hiểu bẻ một miếng sô-cô-lơ đưa tới tận miệng Chu Hùng Anh. Anh Hùng Anh ơi, anh ăn thử cái này đi. Ngon xỉu luôn á. Ngọt quá đi mất. Ở phía bên kia, Chu Tiêu vẫn còn vướng bận công chuyện chưa xử lý xong. Trước khi đi còn đặc biệt ghé qua vườn hoa xem thử. Phụ vương và chú phải đi bận việc đây. Mê mơ. Có mấy việc triều chính cần giải quyết. Hai đứa đang chơi trò gì thế? Tụi con đang ngắm cá à? Anh Hùng Anh bảo là con cá chép đỏ to nhất kia tên là Đại tướng quân. Nhìn oai phong lắm nhé. Mấy con cá khác đều sợ nó. Tên này là ai đặt thế? Là Nhi thần đặt vào mùa đông năm ngoái ạ. Nó cứ đẩy mấy con cá khác sang một bên, để một mình chiếm chỗ phơi nắng đẹp nhất, nên Nhi thần thấy nó rất giống Đại tướng quân. Tên đặt hay đấy. Chú sẽ về nhanh thôi. Hai đứa cứ ở trong vườn mà chơi, đừng có chạy đi xa đấy nhé. Con biết rồi, chú mau đi làm việc đi ạ. Chu Tiêu dặn dò xong liền rời đi. Hai đứa trẻ vừa nhâm nhi sô-cô-lơ,
vừa nằm bò bên bờ ao ngắm cá. Em do hiểu ơi, trong ao ở quê em cũng có nhiều cá thế này hả? Có chứ, nhưng cá ở chỗ em toàn loại nhỏ xíu thôi. Không có con nào to như đại tướng quân đâu. Với cả tụi em toàn cho cá ăn thức ăn chuyên dụng thôi. Từng hạt nhỏ li ti ấy, chứ không dùng bánh ngọt để cho ăn đâu. Thức ăn chuyên dụng sao? Đó là thứ gì vậy? Thì nó giống như mấy mẩu sâu câu lân đâu nhỏ xíu vậy đó. Đám cá con mê tít luôn. Mẹ em bảo cái đó được sản xuất từ nhà máy ra đấy.